Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập trong sách giáo khoa. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay. Đó là bài 12, một số hệ thức giữa cạnh và góc trong tam giác vuông, ứng dụng của nó. Trong bài này, các em cần nắm vững định lý 1 là trong tam giác vuông, mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh huyền nhân sin góc đối hoặc nhân với cosin góc kề. Định lý 2 là trong tam giác vuông, mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh góc vuông kia nhân với tan góc đối hoặc nhân với cotan góc kề. Và ý thứ 3 trong bài này là phần giải tam giác vuông, tức là tìm tất cả các cạnh và góc còn lại của tam giác vuông đó. Bây giờ ta đi vào phần bài tập. Ta vào bài 4.8. Giải tam giác ABC vuông tại A, có BC bằng A, AC bằng B, AB bằng C trong các trường hợp. Phần A là A bằng 21, B bằng 18. Phần B là B bằng 10, góc C bằng 30 độ. Và phần C là C bằng 5 và B bằng 3. Ta vào giải phần A như sau. Ở phần A, đề bài cho biết cạnh huyền và cạnh góc vuông. Do đó chúng ta tính cạnh góc vuông còn lại bằng cách dùng định lý Pythagore, sau đó dùng tỷ số lượng giác để tính các góc. Phần A, tam giác ABC vuông tại A nên AB bình cộng với AC bình bằng BC bình theo định lý Pythagore, hay C bình cộng với B bình bằng A bình. Từ đây ta suy ra C bình bằng A bình trừ B bình, tức là suy ra C bằng căn bậc 2 của A bình trừ B bình, điều kiện là C lớn hơn 0. Ta thực hiện thay số thì được C bằng căn bậc 2 của 21 bình trừ đi 18 bình. Thì 21 bình trừ 18 bình nó là hàng đẳng thức A bình trừ B bình, cho nên chúng ta thực hiện phân tích nó ra. Vậy bằng căn bậc 2 của 21 trừ 18 nhân 21 cộng 18 bằng căn bậc 2 của 21 trừ 18 là 3, còn 21 cộng 18 là 49. Như vậy bằng căn bậc 2 của 3 nhân 49. Thừa số 49 ra ngoài dấu căn là 7, như vậy được 7 căn 3. Đề bài cho B bằng 18 và A bằng 21, cho nên chúng ta đi tính sin của góc B. Nó bằng AC trên BC. Thay số vào bằng 18 phần 21, rút gọn thì bằng 6 phần 7. Ta sử dụng máy tính cầm tay để tính góc B. Thì từ đây ta suy ra góc B xấp xỉ bằng 59 độ. Ta còn tính góc C. Nhưng đề bài cho tam giác ABC vuông tại A, cho nên góc B và góc C là hai góc phụ nhau. Từ đó ta suy ra góc B cộng góc C bằng 90 độ. Suy ra góc C bằng 90 độ trừ đi góc B. Ta thay số thì xấp xỉ bằng 90 độ trừ đi 59 độ. Thì kết quả bằng 31 độ. Tiếp theo ta sang phần B. Phần B cho cạnh B bằng 10 và góc C bằng 30 độ. Thì vì đề bài cho biết góc C bằng 30 độ rồi, cho nên chúng ta đi tính góc B là nhanh nhất. Rồi sau đó chúng ta đi tính các cạnh còn lại. Vậy ta ghi bài như sau. Tam giác ABC vuông tại A nên góc B cộng góc C bằng 90 độ. Là trong tam giác vuông hai góc nhọn phụ nhau đó. Từ đây ta sẽ suy ra được góc B bằng 90 độ trừ góc C. Thay số bằng 90 độ trừ 30 độ thì kết quả bằng 60 độ. Ta đi tính BC trước. Thì trước tiên chúng ta sẽ sử dụng công thức là cốt góc C bằng AC trên BC. Bởi vì đề bài cho AC rồi. Cho cạnh B tức là cho cạnh AC đó. Vậy cốt góc C bằng AC trên BC. Ta thay số vào. Hay là cốt 30 độ thì bằng 10 trên BC. Từ đây ta suy ra BC bằng 10 chia cho cốt 30 độ. Tức là bằng 10 chia cho căn 3 trên 2. Chia cho căn 3 trên 2 tức là nhân với 2 trên căn 3. Như vậy ta được kết quả là 20 trên căn 3. Và thực hiện máy tính thì tính được xấp xỉ bằng 12. Tiếp theo ta tính cạnh C nhỏ thì bằng AB. Và bằng AC nhân với tan góc C. Mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh góc vuông kia nhân với tan góc đối đó.
Ta thay số vào thì bằng 10 nhân với tang 30 độ. Bằng 10 nhân với căn 3 trên 3, bởi vì tang 30 độ là căn 3 trên 3. Và kết quả thực hiện tính thì xấp xỉ bằng 6. Ta kết luận cho phần B là vậy góc B bằng 60 độ, cạnh A bằng BC xấp xỉ bằng 12 và cạnh C nhỏ bằng AB xấp xỉ bằng 6. Ta sang phần C là đề bài cho C bằng 5 và B bằng 3, tức là cho hai cạnh của tam giác vuông thì chúng ta sẽ dùng định lý Pythagore để tính cạnh thứ ba. Sau đó chúng ta sẽ tính các góc. Vậy ta ghi là tam giác ABC vuông tại A nên BC bình bằng AB bình cộng với AC bình theo định lý Pythagore. Hay là A nhỏ bình phương bằng C bình cộng B bình. Ta thay số bằng 5 bình cộng với 3 bình, kết quả bằng 34. Từ đây ta suy ra A bằng căn số học của 34, xấp xỉ bằng 6. Vì đề bài cho hai cạnh góc vuông B và C cho nên chúng ta sẽ đi tính tang. Bởi vì cái cạnh A nó là số gần đúng mất rồi, nên ta chọn số đúng để làm. Thì ta có tang góc B bằng AC trên AB, bằng B trên C và bằng 3/5. Từ đây ta suy ra góc B xấp xỉ bằng 30 độ 58 phút bằng cách sử dụng máy tính cầm tay. Khi tính được góc nhọn thứ nhất rồi thì chúng ta tính góc nhọn thứ hai của tam giác vuông bằng cách sử dụng định lý là tổng hai góc nhọn ở trong tam giác vuông nó phụ nhau, tức là góc B cộng góc C bằng 90 độ thì suy ra góc C bằng 90 độ trừ góc B. Nó xấp xỉ bằng 90 độ trừ đi 30 độ 58 phút. Và kết quả bằng 59 độ 2 phút. Từ đây ta kết luận cho phần C là vậy BC bằng A xấp xỉ bằng 6. Góc B xấp xỉ bằng 30 độ 58 phút. Và góc C xấp xỉ bằng 59 độ 2 phút. Chúng ta sang bài 4.9. Tính góc nghiêng alpha của thùng xe chở rác trong hình 4.22. Chúng ta vẽ hình, đó là tam giác ABC vuông tại A. Cạnh AB bằng 4m và cạnh huyền BC bằng 5m. Tính góc alpha là góc B. Ta giải bài toán này. Tam giác ABC vuông tại A. Vì cho biết cạnh kề và cạnh huyền cho nên chúng ta tính cốt góc B bằng AB trên BC bằng 4/5. Ta sử dụng máy tính cầm tay để suy ra góc B xấp xỉ bằng 37 độ. Cho ta trả lời bài toán là như sau. Vậy góc nghiêng alpha của thùng xe khoảng 37 độ. Ta sang bài 4.10. Tìm góc nghiêng alpha và chiều rộng AB của mấy nhà kho trong hình 4.23. Ta vẽ lại hình của bài toán này. Đặt thêm tên vào hình vẽ. Đó là các điểm C, D và E. Để tính được góc alpha và cạnh huyền AB của cái tam giác vuông ACB thì chúng ta cần phải biết thêm một yếu tố nữa. Và dựa vào hình vẽ này thì chúng ta sẽ đi tính đoạn BC dựa vào hình BCDE hình chữ nhật. Tứ giác BCDE có 3 góc vuông, đó là góc BCD, góc D và góc E. Nên tứ giác BCDE là hình chữ nhật. Từ đây tôi suy ra được BC bằng DE bằng 15m. Để vào tính góc ABC thì ta sẽ tam giác ABC vuông tại C. Nên tang của góc ABC bằng AC trên BC bằng 0,9 trên 15 và bằng 3/50. Từ đây ta suy ra góc ABC xấp xỉ bằng 3 độ. Để tính AB, chúng ta dựa vào cái tam giác vuông ABC vuông tại C và sử dụng định lý Pythagore. Tam giác ABC vuông tại C nên AB bình bằng AC bình cộng BC bình theo định lý Pythagore. Ta thực hiện thay số thì AB bình bằng 0,9 bình cộng với 15 bình. Thực hiện tính thì được 225,81. Từ đây ta suy ra AB bằng căn bậc 2 số học của 225,81, nó xấp xỉ bằng 15,03. Do đó ta kết luận bài toán này như sau. Là vậy,
Góc nghiêng alpha bằng góc ABC và xấp xỉ bằng 3 độ. Còn độ dài AB của máy nhà kho xấp xỉ bằng 15,03 m. Chúng ta sang bài 4.11. Tính các góc của hình thoi có hai đường chéo dài 2 căn 3 và 2. Thì đề bài cho biết hai đường chéo. Thì ta biết là trong hình thoi thì hai đường chéo vuông góc với nhau. Từ đây chúng ta đưa về cái tam giác vuông để giải tam giác vuông. Muốn tính các góc của hình thoi, chúng ta có thể tính một trong hai góc cô đã tô màu ở trong hình vẽ, để từ đó chúng ta tính ra góc của hình thoi. Như vậy nhìn sơ qua chúng ta đã thấy là có hai cách giải quyết rồi đó. Để chúng ta vào bắt tay và làm một cách. Ta có ABCD là hình thoi. Mà AC thì đề bài cho bằng 2 căn 3. BD thì bằng 2. Ta đặt thêm tên là AC cắt BD tại điểm O. Tức là O là giao điểm của hai đường chéo. Khi đó OA bằng AC trên 2 bằng 2 căn 3 trên 2 bằng căn 3. Còn OB bằng BD trên 2 bằng 2 trên 2 bằng 1. Đơn vị giải đấy. Đề bài cho biết ABCD là hình thoi. Từ đó ta suy ra hai đường chéo AC và BD vuông góc với nhau tại điểm O. Từ đây ta suy ra tam giác OAB vuông tại O. Biết hai cạnh góc vuông nên ta đi tính tang của góc BAO. Nó bằng OB trên OA bằng 1 trên căn 3. Từ đây ta suy ra góc BAO bằng 30 độ. Nhưng mà vì tam giác OAB nó vuông tại O nên hai góc nhọn phụ nhau. Do đó ta ghi tiếp. Ta lại có góc ABO cộng góc BAO bằng 90 độ. Bây giờ ta thay số vào. Hay góc ABO cộng với 30 độ bằng 90 độ. Từ đây ta suy ra góc ABO bằng 90 độ trừ 30 độ và bằng 60 độ. Khi ta tính được góc ABO bằng 60 độ thì ta thấy cái tam giác ABD là tam giác cân, bởi vì AB bằng AD nó là cạnh của hình thoi. Một tam giác cân có góc 60 độ nó là tam giác đều. Từ đây ta sẽ tính cái góc BAD một cách dễ dàng. Do đó ta vào xét tam giác ABD. Có AB bằng AD vì ABCD là hình thoi. Có góc ABD chính là góc ABO bằng 60 độ do điểm O thuộc vào BD. Tam giác có hai cạnh bằng nhau là tam giác cân, có thêm một góc bằng 60 độ, do đó là tam giác đều. Do đó ta kết luận từ hai điều này thì ta suy ra tam giác ABD là tam giác đều. Nên ta suy ra góc BAD bằng 60 độ. Nhưng mà ABCD là hình thoi cho nên các góc đối của nó bằng nhau. Nên ta suy tiếp luôn. ABCD là hình thoi thì ta suy ra tiếp góc BCD bằng góc BAD. Góc BAD ta vừa tính được bằng 60 độ. Mặt khác vừa rồi ta tính được góc ABD bằng 60 độ. Nhưng mà đường chéo BD lại là phân giác của góc ABC do ABCD là hình thoi. Nên từ đây chúng ta tính được cái góc ABC và từ đó cũng suy ra được góc ADC. ABCD là hình thoi nên ta suy ra đường chéo BD là phân giác của góc ABC. Do đó ta suy ra góc ABC bằng 2 lần góc ABD. Ta thay số vào bằng 2 nhân với 60 độ thì bằng 120 độ. Và cũng giả thiết ABCD là hình thoi thì ta suy ra được góc ADC bằng góc ABC bằng 120 độ. Ta sang bài 4.12. Cho hình thang ABCD có AD song song BC. AD bằng 16 cm, BC bằng 4 cm và góc A bằng góc B bằng góc ACD bằng 90 độ. Câu hỏi A, kẻ đường cao CE của tam giác ACD, chứng minh góc ADC bằng góc ACE. Tính sin của các góc ADC, ACE và suy ra AC bình bằng AE nhân AD, từ đó tính AC. Câu B là tính góc D của hình thang. Thì đầu tiên chúng ta vẽ hình và đi vào câu A là chứng minh góc
ADC bằng góc ACE. Tính sin góc ADC, sin góc ACE. Từ đấy suy ra AC bình bằng AE nhân với AD. Từ đây suy ra AC. Thì đây là một bài toán yêu cầu tính AC thì người ta gợi ý cho chúng ta từng bước một để đi. Thì để chứng minh góc ADC bằng góc ACE, ta chứng minh rằng hai góc này cùng phụ với góc thứ ba. Đầu tiên ta có tam giác ADC vuông tại C do góc ACD bằng 90 độ. Từ đây ta suy ra góc ADC cộng với góc CAD bằng 90 độ. Tức là trong tam giác vuông này hai góc nhọn phụ nhau, là tổng của nó bằng 90 độ đó. Hay là góc ADC cộng góc CAE bằng 90 độ. Do điểm E thuộc vào AD. Và ta gọi đây là điều số 1. Lại có CE vuông góc với AD tại điểm E. Từ đây ta suy ra tam giác EAC vuông tại E. Tam giác vuông thì hai góc nhọn cũng phụ nhau. Tức là ta suy ra góc ACE cộng góc CAE bằng 90 độ. Ở đây ta gọi là điều số 2. Kem so sánh hai cái điều 1 và 2 đã khoanh tròn màu đỏ đó. Hai góc ta cần chứng minh bằng nhau cùng cộng với góc CAE thì cùng bằng 90 độ. Như vậy chúng ta có thể lập luận là từ 1 và 2 thì ta suy ra góc ADC bằng góc ACE. Thì đây là hai góc cùng phụ với góc CAE. Cái tam giác CAD nó vuông tại C. Từ đây chúng ta đi tính sin góc ADC. Thì lấy cạnh đối chia cạnh huyền, tức là bằng AC trên AD. Tương tự như vậy đối với tam giác EAC vuông tại E. Nên sin góc ACE thì bằng AE trên AC. Ta đánh số góc ADC bằng góc ACE là điều 3. Tính sin góc ADC là điều 4 và tính sin góc ACE là điều 5. Thế thì lúc này từ 3, 4 và 5 ta sẽ suy ra được tỷ số AC trên AD bằng AE trên AC. Đây là một tỷ lệ thức thì suy ra tích chéo của chúng bằng nhau. Như vậy từ đây ta suy ra AC bình phương bằng AE nhân với AD. Bây giờ để tính được AC, ta cần biết thêm AE. Còn AD thì cho biết rồi. Nhưng mà AE thì ta dựa vào cái tứ giác ABCE. Tứ giác này có 3 góc vuông là hình chữ nhật. Từ đây ta suy ra được AE bằng BC, tức là bằng 4 cm. Sau đó chúng ta viết tiếp. Tứ giác ABCE có 3 góc vuông, đó là góc ABC bằng góc BAE bằng góc CEA bằng 90 độ. Nên ta suy ra tứ giác ABCE là hình chữ nhật. Từ đây ta suy ra AE bằng BC bằng 4 cm. Bây giờ chúng ta đi tính AC bình rồi từ đó tính AC. Nên AC bình bằng AE nhân AD thì bằng 4 nhân 16. Vì AC là độ dài hình học nên từ đây ta suy ra được AC bằng căn bậc 2 của 4 nhân 16. Ta tách cái số 16 ra bằng 2 nhân với 8 và ghép 2 đó vào với 4. Như vậy ta được là 4 nhân 2 rồi nhân với 8. Tức là 8 bình phương ở trong dấu căn đó. Do đó căn bậc 2 của nó bằng 8. Ta giải thích là vì AC lớn hơn 0. Ta sang câu B là tính góc D của hình thang. Thì vừa rồi chúng ta đã tính được sin của góc ADC bằng tỷ số AC trên AD. Bây giờ chúng ta chỉ cần thay số vào từ đây tìm ra được góc ADC, nó chính là góc D. Do đó ta ghi bài như sau. Ta có sin góc ADC bằng AC trên AD. Ta thay số thì bằng 8 trên 16 và rút gọn thì bằng 1/2. Đây là góc đặc biệt rồi, cho nên từ đây ta suy ra ngay góc ADC bằng 30 độ. Đề bài hỏi tính góc D của hình thang, do đó chúng ta trả lời là vậy. Góc D bằng 30 độ. Chúng ta sang bài 4.13. Một người đứng tại điểm A, cách gương phẳng
đặt nằm trên mặt đất tại điểm B là 1,2 m. Nhìn thấy hình phản chiếu qua gương B của ngọn cây. Cây có gốc ở tại điểm C, cách B là 4,8 m. B nằm giữa hai điểm A và C. Biết khoảng cách từ mặt đất đến mắt người đó là 1,65 m. Tính chiều cao của cây. Chúng ta vẽ lại hình và đặt thêm tên. Đề bài đã đặt tên 3 điểm A, B, C. Chúng ta đặt thêm điểm D và điểm E như trong hình vẽ. Đề bài yêu cầu tính chiều cao của cây, tức là tính đoạn CE trong hình vẽ. Để tính đoạn CE thì ta đưa vào tam giác CBE. Tam giác này đã biết cạnh BC, do đó cần phải biết góc CBE. Như vậy ta có góc ABD bằng góc CBE. Lý do là đề bài cho đây là hai góc phản chiếu qua gương thì chúng ta công nhận là nó bằng nhau. Cái tam giác ABD nó vuông tại A. Mà cho hai cạnh góc vuông cho nên chúng ta đi tính tang của góc ABD. Nó bằng tỷ số AD trên AB. Và thay số vào thì bằng 1,65 trên 1,2. Ta coi góc ABD bằng góc CBE là điều 1. Và tang của góc ABD bằng 1,65 trên 1,2 là điều 2. Ta sang ý thứ ba là cái tam giác CBE nó vuông tại C. Nên chúng ta tính tang của góc CBE bằng tỷ số giữa cạnh đối và cạnh kề, tức là bằng CE trên BC. Ta thay số vào thì bằng CE trên 4,8. Và ta gọi đây là điều số 3. Từ điều 1, 2 và 3 ta thấy hai góc bằng nhau, mà một trường hợp là tang góc ABD thì bằng tỷ số 1,65 trên 1,2. Còn tang góc CBE thì bằng CE trên 4,8. Do đó ta suy ra hai cái tỷ số là CE trên 4,8 sẽ bằng 1,65 trên 1,2. Như vậy để tìm CE chúng ta nhân tích chéo 4,8 nhân 1,65 rồi chia cho 1,2. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 6,6. Vì đề bài yêu cầu tính chiều cao của cây cho nên bây giờ chúng ta sẽ kết luận là vậy chiều cao của cây là CE bằng 6,6 m. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.